Sometimes we have to ask ourselves, what exactly are we looking for in our photography? And to me, in Saigon or in Vietnam, Ho Chi Minh, the idea is that I'm going to shoot really the feel of that city, a bit of the street. I need a model that is Vietnamese, local Vietnamese, and if possible, to wear the national costume that they have, or the áo dài. Yeah, so the whole culture thing, right? And these things that you spend on when it comes to a trip and creating all these projects with the local people there, they are so much better than any camera specs, any new marketing features that comes out from the next camera. Take 7. Is we here? Sài Gòn đẹp khi thành phố này có em. Sài Gòn buồn khi tối nay thành phố vắng em. Sài Gòn xưa ta bình dị ngồi ngắm phố mưa. Sài Gòn quen thuộc ngày nào ta cũng đón đưa. Sài Gòn vui, Sài Gòn buồn là do cảm xúc. Vui hay buồn thì Sài Gòn vẫn luôn đông đúc. Sài Gòn lúc này khiến anh lại muốn cầm bút, viết cho phố, viết cho phương, viết dòng cảm xúc. Với xe lăn bánh, tay anh vặn ga. Vì vua con phố, xe anh tà tà. Bước chân bầu trời, Sài Gòn đổ mưa. Hôm qua tỏ tình, em đã đổ chưa? Nếu đổ rồi thì ngày nào anh cũng đón đưa. Vì vô lượng phố, mặc kệ nắng mưa. Đổi thì lề phố, ngồi cà phê bệt. Chẳng thì hộ con rùa, rồi lại vui như Tết. Nếu chưa đổ, nếu không ngại thì lên anh đèo. Xe không đẹp, xe không sang nhưng anh không nghèo. Chừng chờ gì nữa, xin anh hãy mau. Sau chuyến đi này, mong sẽ phải lòng nhau. Sài Gòn và em, tình nguyện đẹp về đến. Dăm ba có cười đùa, và đêm nay ai sẽ thua. Sài Gòn và em, tình nguyện đẹp về đêm. Yêu anh chẳng cần gì, và yêu đi có mấy khi. Viết bài này vào lúc 3 giờ sáng. Khi anh nhiều thì anh viết nhạc sẽ không bao giờ chán. Có thể flow anh cũ kỹ nhưng tình yêu không cũ đi. Anh chắc chắn anh sẽ làm những điều em muốn đến bên em. Phải nói là một điều tuyệt vời. Giản dị là lúc ngồi cạnh nhau ngắm nhìn bầu trời. Điều tuyệt vời ở kế bên chứ không phải ở trên đó. Em là thế giới của anh, là tất cả những gì anh đang có. Xin thưa đây không phải bản nhạc tình ca, mà là kế hoạch lập ra những dự định về chuyện tình ta. Nếu em buồn hãy cứ ngước mắt nhìn lên mây. Và nếu em muốn thì môi này em hôn lên đây baby. Sài Gòn và em, tình mình đẹp về đêm. Jamba có cười đùa, đêm nay ai sẽ thua. Sài Gòn và em, tình mình đẹp về đêm. Yêu đi chẳng cần gì, đúng rồi. Và yêu đi có mấy khi. Sài Gòn và em, Sài Gòn và em. Sài Gòn đẹp khi thành phố này có em. Sài Gòn buồn khi tối nay thành phố vắng em. Sài Gòn xưa ta bình dị ngồi ngắm phố mưa. Sài Gòn quen thuộc ngày nào ta cùng đón đưa. Sài Gòn vui, Sài Gòn buồn là do cảm xúc. Vui hay buồn thì Sài Gòn vẫn luôn đông đúc. Sài Gòn lúc này khiến anh lại muốn cầm bút, viết cho phố, viết cho phường, viết dòng cảm xúc. Với xe lăn bánh, tay anh vặn ga. Vì vu con phố, xe anh tà tà. Bước chặt bầu trời, Sài Gòn đổ mưa. Hôm qua tỏ tình, em đã đổ chưa? Nếu đổ rồi thì ngày nào anh cũng đón đưa. Vì vu lượng phố, mặc kệ nắng mưa. Đói thì lề phố, ngồi cà phê bệt. Chán thì hộ con rùa, rồi lại vui như Tết.
Nếu chưa đổ, nếu không ngại thì lên anh đèo. Xe không đẹp, xe không sang nhưng anh không nghèo. Chẳng giữ gì nữa, xin em hãy mau. Sau chuyến đi này, mong sẽ phải lòng nhau. Sau chuyến đi này, sau chuyến đi này.